Chào các bạn. Trong video ngày hôm nay mình sẽ lại nói về chuyện đi du học. Trước hết thì mình có một câu hỏi dành cho các bạn du học sinh. Ngành bạn chọn là do bạn thích hay là do dễ định cư? Nếu các bạn có ý định đi du học hay đang ở trong quá trình mà lựa chọn trường, lựa chọn ngành thì có thể video này sẽ giúp ích được cho các bạn. Du học vì thích hay du học để định cư là hai trong số những câu hỏi mà bạn chắc chắn sẽ phải tự trả lời trước khi đi du học. Và đây sẽ là một danh sách dài câu hỏi mà bạn sẽ phải tự đặt ra trước khi đi du học. Tại sao mình phải đi du học? Bởi vì why? Vì muốn đi khỏi Việt Nam hay là muốn cư gái Tây hay vì bất cứ một lý do nào khác? Tại sao mình lại chọn cái nước mình định tới? Thế mạnh của nước đấy là gì? Kiếm việc ở nước đấy khó hay rất khó? Rồi thì học cái gì? Những câu hỏi trên mà bạn không thể tự trả lời được và phải nhờ đến bố mẹ của bạn thì người đi du học nên là bố mẹ của bạn. Tiếp đến sẽ là những câu hỏi hóc búa hơn mang tính chất thương vụ bạc tỷ. Chương trình bạn định học tốn tổng cộng bao nhiêu tiền? Tiền vé máy bay, tiền visa, tiền ăn, tiền ở, hết bao nhiêu tiền? Học bổng bao nhiêu? Có hay không? Ai sẽ là người đầu tư? Ví của người đầu tư đó có dày hay không? Đầu tư có hoàn lại hay không? Nếu hoàn lại thì bạn định hoàn lại bằng cách nào? Đi làm kiếm tiền trả nợ trong bao lâu? Đó, rất nhiều câu hỏi mà bạn phải trả lời. Nhưng sau cùng sẽ có hai câu hỏi mà câu trả lời của nó quyết định toàn bộ những câu hỏi kia. Đó là bạn ở trong trường hợp nào? Đi du học vì thích học hay đi du học để định cư? Trường hợp 1 đấy là học vì thích. Ưu điểm của trường hợp này sẽ là việc bạn được học những cái bạn thích. Và thường thì mình thấy là những cái bạn thích sẽ là những cái bạn giỏi. Đó là lý do rất nhiều du học sinh được học bổng toàn phần, bán phần ở Mỹ, ở Úc. Rất nhiều nước sẽ trải thảm đỏ cho bạn nếu bạn đủ giỏi. Còn xuống dưới một tầng thấp hơn thì sẽ là những bạn mà chưa đủ điều kiện để xin học bổng toàn phần nhưng vẫn có một niềm mong muốn mãnh liệt đi học. Những bạn này có thể học những ngành mà bạn cực kỳ thích như là marketing, kinh doanh, âm nhạc, nghệ thuật. Những ngành mà các bạn ấy cảm thấy chưa thỏa mãn khi học ở Việt Nam. Hoặc các bạn ấy muốn trải nghiệm cảm giác ở trời Tây, tiếp thu tinh hoa về sau đó về làm giàu cho đất nước. Hoặc có những bạn chỉ học lấy cái bằng thạc sĩ xong rồi về bởi vì các bạn ấy nghĩ là bây giờ mà có tấm bằng thạc sĩ thì sau này sẽ ngon hơn. Nói chung là học gì cũng được, miễn là bạn thích thì bạn sẽ giỏi. Nếu chưa giỏi thì chẳng qua là chưa đủ thích thôi. Nếu các bạn chỉ muốn đến vậy thôi, học xong rồi về thì video kết thúc ở đây. Nếu sau một khoảng thời gian đi du học, bạn cảm thấy yêu nước này hơn, muốn gắn bó với nước này hơn, hoặc là bạn tìm thấy một công việc lương tháng 100 triệu và bạn cảm thấy là wow, cái này mãi thì cái gì nhưng mà đáng tiếc visa của bạn chỉ có được đến thế. Cuối cùng bạn phải ngậm ngùi chim cút về nước. Ai, tiếc thật. Vậy số tiền bạn bỏ ra liệu có xứng đáng hay không? Theo mình thì với quyết định này, khoản tiền hoàn lại gần như bằng không. Đây là lý do mà rất nhiều dân bản địa họ không lựa chọn học đại học. 18 tuổi là họ đã bị đá đít ra khỏi nhà. Tiền nhà còn phải tự trả, huống chi là tiền học. Chính phủ thì tất nhiên cũng có cho vay. Và số tiền mà các bạn ấy phải đóng cho trường nhỏ hơn chúng mình phải đóng rất nhiều. Vậy mà rất nhiều bạn phải gồng gánh trên mình cái gọi là student debt. Nếu ngành học của bạn đơn cử ở Úc đi mà không nằm trong danh sách chính phủ đang cần thì về đi em làng quê cũ, có con sông xưa vỗ bờ, về ôm vai mẹ yêu dấu để đừng khóc như đứa trẻ thơ. Trường hợp 2, đây là trường hợp nghe có vẻ khả thi hơn một tí. Đó là bạn tìm kiếm những nước có cơ hội ở lại và học những cái ngành có cơ hội ở lại nước đó. Vì sao được ở lại lại quan trọng như vậy? Nếu mà tiền là một vấn đề lớn mà bạn phải đắn đo trước khi đi du học thì ở lại sẽ là cơ hội để bạn gỡ gạc. Ví dụ như nơi mình đang ở đi là ở Úc. Nếu như bạn kiếm được một công việc bình thường đi thì thu nhập của bạn có thể rơi vào khoảng từ 50 đến 60 nghìn đô Úc một năm trước thuế. Trừ thuế đi thì mình nghĩ là khoảng 3 năm bạn có thể trả hết số tiền bạn bỏ ra để đi du học. Còn nếu các bạn làm những công việc khác như là làm cho người Việt không trả thuế thì thu nhập của các bạn vẫn có thể trả được tiền du học trong vòng khoảng 3 đến 4 năm gì đấy. Còn trong lúc đi du học thì tiền ăn ở, sinh hoạt các thứ bạn hoàn toàn có thể trả bằng việc đi làm part time. Nói chung thì mỗi người có một quan điểm về việc là ở Việt Nam hay ở nước ngoài sướng hơn. Cái này thì quay lại câu hỏi đầu tiên là tại sao mà bạn phải đi du học? Bạn có thực sự cần đi du học hay không? Không cần thì thôi. Còn nếu bạn cảm thấy cần thiết và kiểu tha thiết đi du học thì đấy. Nếu như bạn phải thuyết phục bố mẹ về kế hoạch tài chính thì đấy, những gì mình vừa nói ở trên là hoàn toàn khả thi và có thể đạt được. Một số nước nói tiếng Anh mà mình biết có khả năng định cư cao đấy là Úc và Canada. Nói riêng nước Úc thì sau khi học một khóa học từ 2 năm trở lên, bạn sẽ có cơ hội ở lại ít nhất 2 năm bằng visa 485. Rồi từ 2 năm đó bạn có thể nộp cho những visa tiếp theo để có cơ hội định cư nếu bạn đủ điểm hoặc được bảo lãnh. Tuy nhiên bạn sẽ và vẫn nên học những ngành mà có cơ hội được ở lại. Một cái khó là danh sách này nó thay đổi hàng năm và thay đổi một cách chóng mặt. Mình thì mình không thể nào đủ uy tín để tư vấn cho các bạn về vấn đề này. Thôi thì lại tham khảo ý kiến chuyên gia nhé. Để ở lại Úc thì có một số ngành mà các bạn có thể học, ví dụ như là kế toán, IT, các ngành liên quan tới kỹ sư, y tá. Nhưng vấn đề ở đây là đối với những ngành nêu trên thì cái tỷ lệ cạnh tranh rất là cao. Đồng thời là cái số điểm di trú và định cư mà các bạn phải đạt được nó rất là cao. Thế nên có một số những ngành khác cũng có cơ hội ở lại bên Úc mà các bạn không cần phải cạnh tranh quá cao.
ví dụ như là những ngành social work, quantity survey, child care, aged care, psychology, health promotions. Và ngoài ra những ngành liên quan tới giáo dục hiện tại cũng đang rất hot tại Úc, ví dụ như là early childhood, primary teacher, specialist teacher. Nếu như các bạn có nhu cầu định cư tại Úc thì các bạn vẫn có thể tìm hiểu thêm những cái ngành này. Đó, hy vọng video này có thể giúp ích được cho các bạn. Trường hợp cuối cùng thì tình cờ những cái mà bạn thích lại là những cái mà được định cư. Cái đấy thì chẳng còn gì phải bàn nữa cả. Và những người như thế chắc cũng chẳng xem video này đâu.